Channel. Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn món phô mai que này các bạn. Đây là món mình rất là yêu thích. Cái này chúng mình có thể mua ở trong siêu thị Co.opmart đấy các bạn. Người ta đã làm sẵn cho chúng ta, bây giờ chúng ta chỉ cần chiên thôi. Cái này bán trong Co.opmart với giá là 90.000 đồng các bạn. Cái này người ta đã làm sẵn rồi nên mình cần phải bảo quản lại. Khi nào mình dùng nhiều mình sẽ đem ra và chiên. Nếu không dùng thì các bạn sẽ để trong tủ lạnh ở ngăn đá nha các bạn. Bây giờ chúng mình sẽ chiên món phô mai que này lên để xem hương vị nó có khác hơn so với những cái mà mình đã ăn ở trong nhà hàng không nhé. Nào, chúng ta cùng đi chiên nào. Chúng mình đã chia xong rồi đó các bạn. Bây giờ các bạn hãy cùng mình và em mình thưởng thức nhé. Đây là mayonnaise, tương cà và tương ớt. Bây giờ chúng mình sẽ chấm